Campuchia, quốc gia láng giềng, có một cái kỳ quan thế giới được công nhận, đó là đền Angkor Wat. Và trong dịp lễ vừa rồi mình quyết định đi Campuchia vì rất là gần, cũng như mình đã đi theo tour vì tour sẽ lo cho mình ăn uống, khách sạn và các điểm tham quan, nên là mình cũng không phải nhức đầu. Và hãy cùng đồng hành với mình trong cái tour du lịch 4 ngày 3 đêm khám phá Campuchia, cũng như để tham khảo và sau này các bạn có thể có kinh nghiệm đó để đi tour hoặc là đi tự túc nha. Giá tour đi Campuchia 4 ngày 3 đêm Siem Reap, Angkor, Phnom Penh thì giá dao động khoảng 5 triệu mốt, nhưng mình đi vào dịp lễ 30 tháng 4 nên giá cao lên một chút xíu. Và ngày đầu tiên mình sẽ khởi hành đi bằng xe ô tô, xe khách này nè, và cái xe này sẽ phục vụ xuyên chuyến luôn. Và mình phải dậy từ đâu đó khoảng 4 giờ sáng, 3 giờ sáng để ra bến xe, ra cái chỗ mà tập trung á. Lúc này là buồn ngủ khủng khiếp luôn. Rồi hôm nay cái cô này là cái người hướng dẫn mình, bạn gái này chính là người Khmer ở Sóc Trăng và bạn làm hướng dẫn đoàn đi từ Việt Nam qua Campuchia. Và trên đường đi thì sẽ ghé ăn bánh canh Trảng Bàng, đặc sản của Tây Ninh trước khi mình xuất cảnh qua Campuchia. Thường đi theo đoàn như thế này thì các công ty tour thường kết nối mình để gặp gỡ mấy cô ở cửa khẩu á, để đổi tiền Việt Nam sang tiền ria, cũng như là mua sim Campuchia phục vụ cho cái chuyến đi của mình. Thủ tục xuất cảnh thì cũng đơn giản thôi, và sau khi làm một vài thủ tục thì mình đã xuất cảnh thành công sang Campuchia. Và bây giờ hiện tại mình đã bước qua cái casino và bước qua cái tỉnh đầu tiên, và hai bên là những cái casino. Và casino đặc biệt mở bên Campuchia không phải là người dân Campuchia mở, hoàn toàn là người nước ngoài. Một là người Hoa, hai là người Việt Nam. Như vậy nha, người Hoa, người Việt Nam rất là nhiều. Nhưng mà đặc biệt một cái nữa, người Campuchia họ không được vào chơi. Đặc sản của các loại tour thì thường là sẽ nghe mấy anh hướng dẫn giới thiệu về văn hóa, đất nước, con người, vân vân, những cái nơi mình đến. Và trưa hôm đó thì mình một trạm dừng chân và ăn cơm trưa, thì đâu đó nó khoảng tầm 12 giờ trưa. Và cái đoàn của mình hôm đó đi khoảng 27 người và được xếp thành 3 bàn, mỗi bàn khoảng 9 người. Thì đồ ăn của Campuchia thì có khẩu vị giống giống Việt Nam, và hoặc là cái tour đó cố tình chọn những cái món ăn cũng rất là Việt Nam, rất là hợp khẩu vị, nên là ai cũng ăn rất khỏe, rất tốt luôn. Mình ngày mai mình sẽ nhìn thấy trung tâm chính giữa là có 3 ngọn tháp, và 3 ngọn tháp cũng tượng trưng cho là quốc kỳ của Campuchia, quý vị nha. Nhưng trung tâm chính giữa 3 ngọn tháp, nhưng mà đền Angkor Wat tổng cộng là có 5 ngọn tháp. Thì mình nhìn thấy là sao mình nhìn thấy được 5 ngọn tháp, mình sẽ đứng qua một cái hồ nước của cầu. Hello mọi người, bây giờ thì là 5 giờ chiều và mình đã đến thành phố Siem Reap. Cả ngày hôm nay thì gần như là mình chỉ ngồi trên xe bus thôi. Cho cái ngày tour 4 ngày 5 đêm thì cái ngày đầu tiên là gần như ngồi trên xe bus. Thì tụi mình xuất phát từ Hồ Chí Minh lúc khoảng tầm 4 giờ và mình phải dậy từ khoảng 3 giờ mấy sáng nên là rất là buồn ngủ. Và đây là chỗ mình chụp hình và mua vé tham quan vào đền Angkor vào ngày mai, và giá vé là khoảng 37 đô, khoảng 1 triệu Việt Nam đồng, cũng không rẻ đúng không? Thì đặc biệt là cái vé này sẽ in cái bản mặt của mình lên trên đó để dễ nhận diện. Sạn 5 sao của ổng nha, đừng coi coi ổng giàu không nhân, nhưng mà khách sạn của ông không đợi tên ông, đợi tên con gái của ông, gái Úc á. Từ khi mà cảm thấy mà ông bà vợ sanh được con gái, ông có làm tuổi hạp á, là ông phát tài đi đó, dịch vụ gì cũng đợi tên con gái hết. Tên là Sóc Kha, tên là Sóc Kha nha. Sóc Kha là tên cô con gái Úc á. Sau khi mua vé tham quan, bây giờ mình sẽ qua một cái nhà hàng để ăn tối. Đây là bữa ăn thứ hai ở nhà hàng rồi, và cảm nhận chung thì một cái bàn ăn rất là đầy đủ, khá là phong phú các món ăn và có vẻ khá là hợp khẩu vị hay sao đó. Nên là trong bàn này có rất là nhiều phụ nữ và trẻ em, nhưng mà bữa nào như bữa đấy á, mình để ý thấy là ai cũng ăn sạch xanh gọi là ăn rất là chăm chỉ miệt mài, là dù mình là nam mà mình đã thôi trước luôn á, nhưng mà các bạn này vẫn ăn rất là miệt mài luôn. Cái QR code này sau khi scan xong á, nó sẽ hiện ra cái này nè. Ở cạnh cái nhà hàng mà mình vừa dùng bữa xong á thì có một cái chợ, và người dân thì họ sẽ mang đồ ra đây bán. Lề đường như thế này thì cũng bán các loại rau củ quả, trái cây, rồi họ có thể bán các loại bánh trái gì đó. Ở đây dụ có một cái tiệm bán chè nè, bán như là đồ tráng miệng ha. Thì cái tiệm chè này thấy nhìn cũng rất là ngon mắt nha, nhưng mà no quá rồi chắc không ăn đâu.
Chỗ này nó bán giống mấy cái đồ ăn buổi chiều. Ok, bây giờ mình đến khách sạn rồi nha. Đây là khách sạn mình sẽ ngủ lại 2 đêm ở Siem Reap. Theo tiêu chuẩn của đoàn thì đây là khách sạn 4 sao, mà không biết là phải 4 sao hay không nữa. Ok, đây là phòng của mình. Thì bây giờ đây là phòng theo đoàn thì nó là tiêu chuẩn 4 sao rồi, 4 sao. Thì cũng có nước uống, dép đi trong phòng, tivi, tủ lạnh nằm trong này. Rồi, bàn trang điểm, 2 cái ghế. Rồi, đây là hành lý, giường ngủ. Rồi phía này thì là dĩ nhiên là cái toilet rồi. Cái toilet trong này có gì? Nó sẽ có bồn rửa, nhà vệ sinh, tắm đứng và một cái bồn tắm. Cái dụng cụ trong những cái dụng cụ ở trong cái nhà tắm này thì cũng như mọi khách sạn thôi, máy sấy tóc, rồi sữa tắm, kem đánh răng. Về đó nha. 9:30 mình sẽ có điện hẹn ở nơi đây là cái chợ đêm, là chợ này chợ mới. Trong một cái thời gian mà bây giờ mình sẽ đi chợ đêm. Chợ đêm Siem Reap. Đây có cái cầu bằng gỗ nè. Bán đồ lưu niệm. Bên này có cà phê Amazon nè. Cái phố này giống như là để bán loại đồ lưu niệm, quà tặng, gift shop. Nhìn giống Thái không? Cái này giống Thái Lan. Kiểu đây là mấy cái xe túc túc á, những người ngành hành nghề túc túc. Còn bên đây chắc là phố đi bộ nè, các hàng quán bia bọt gì đó. Chỗ này thì đoạn này như cấm xe, giống như phố đi bộ. Đây là các thể loại hàng quán. Cái anh giới thiệu hồi nãy, anh hướng dẫn hồi nãy, anh nói là ở đằng này có mấy cái quán kiểu quán bar, đây pub bar Tây rồi hay vô đây ngồi uống bia. Cái bên đây có một cái quầy phụ nữ ngoại tệ. Khu này có vẻ bar pub Tây chắc là đây nhiều nè. Ở phía trên lầu nữa này. Cái khu này nó gọi là Pub Street thì chắc là Tây. Ra Siem Reap này ở Tây cũng rất là thích nha. Đây ví dụ như là đây, cái phố rất nhiều màu sắc, nhiều người Tây ngồi ở ngoài á. Chú này ở trên chơi nhạc. Thực ra là Siem Reap này, cái khu phố đêm của nó cũng rất là sôi động luôn. Chợ này chắc là bán đồ ăn, ghi là food court, green market. Cái khu food court green market này thấy trang trí cũng hay hay. Kiểu các cái quầy hàng nhìn rất là ngăn nắp nha, và cái kiểu cái trang trí phía trên này nè cũng rất là hay. Nhìn kiểu này nó ít xô bồ á, có vẻ nhìn nó khá là văn minh. Bên kia có chỗ người ta hát hò vào đó nữa kìa. Siem Reap bên đó mình có Starbucks đó.
pop của ba quá trời luôn, tay ngồi đầy đường luôn. Đèn thì lung linh. Đúng mọi người, mấy cái hồ này để làm gì? Không phải nuôi cá mà là họ để massage cá, tức là họ cho cái chân vào đây để mấy con cá này rỉa đi những cái tế bào chết ở trên da. Thấy cũng vui. Bây giờ mình sẽ đi túc túc nha. Túc túc Campuchia. Thời tiết lúc này là bên Campuchia cũng rất là nóng. Ban ngày là lên tới khoảng gần 40 độ C, còn trưa là 42. Nên là đúng là mùa này là cái mùa nóng khủng khiếp luôn. Và đi xe túc túc thì rất là ngạt. Mình mới đi xong chiếc túc túc Grab này, bên này là chơi không phải bắt xe ôm mà xe túc túc nha. Chùm điệp xua. Anh sẽ đi theo cùng với đời mình nha. Bây giờ quý vị ơi, quý vị mỗi cô chú chị mỗi một thành viên sẽ xuống dưới thì lấy thêm một chai nước nha quý vị nha, để làm theo. Đây là đường vào khu đền Angkor. Nên phía trước là cái ông hướng dẫn viên địa phương. Đây là cái bia để nói về việc đền Angkor Wat được chứng nhận bởi UNESCO về cái công trình vào đầu thế kỷ thứ 12. Hôm nay mình sẽ tham quan đền Angkor, và ngôi đền này được xây dựng vào năm 1113 đến 1150, tức là khoảng tầm 30 năm. Và cái khu quần thể này nó rộng khoảng 162 ha. Và đây là một cái biểu trưng cho cái đế quốc Khmer hùng mạnh. Ở trong này thì nó xây dựng rất là bề thế bằng đá, và xác suất thì lúc này những cái công trình này nó vẫn đi theo đạo Hindu giáo và có những cái vị thần Hindu. Nhưng mà sau đó thì Khmer ảnh hưởng của Phật giáo, nên là nhiều công trình này cũng có một số bức tượng là mang biểu tượng của Phật giáo ha. Thì chi tiết chắc mình phải đi vô trong đó để coi thử như thế nào, và mình sẽ cùng khám phá cái ngày tham quan này cùng với mình nha. Đây là một cái cầu rồng bằng đá được dẫn vào trung tâm của ngôi đền nha. Bên đây là một cái hào nước nó bao xung quanh cái ngôi đền này nè. Và cái hào nước này thì tượng trưng cho Linh Yoni, là cái phần kiểu của người nữ. Và ở giữa này thì giống như là tượng trưng cho Linga, là cái phần dương. Giờ mình sẽ đi vào bên trong khu đền nha. Này, cái hào nước ở phía ngoài hồi nãy nè. Xung quanh này là cái khu đền chính ở phía trong. Theo như lời thuyết minh hồi nãy thì cái này là hai cái thư viện, và nó nằm bên hông của cái ngôi đền này, ngôi đền chính. Bên đây là hai cái hồ nước, và dĩ nhiên là cái đường trung tâm này là cái đường trục chính của cái đền này, nhưng mà sẽ có hai hồ nước. Bên đây còn cái hồ nữa, kiểu như là tượng trưng cho phần âm phần dương á. Ở góc này là mình thấy được cái 5 ngọn tháp luôn á, ở trên đó đấy. Ở đây có cái hào nước, cái hồ nước, một trong hai cái hồ ở bên cạnh cái tháp đó. Hôm nay nắng dữ thiệt á.
Bây giờ mình sẽ đi vô khu đền chính. Bên đây mình thấy có 3 ngọn tháp nè. Và cái đền Angkor là một cái biểu tượng được in trên lá cờ của Campuchia. Rồi, bây giờ mình sẽ đi từ đây lên trên. Cái mặt bằng ở trên này á, là kiểu như là lên một cấp. Hồi nãy là ở dưới đất là địa ngục, thì lên đây là kiểu như người á. Lên trở thành người. Okay. Bữa nay trời nắng quá. Siem Reap là khoảng 30 mấy độ rồi, 40 độ rồi. Nên tham quan cũng rất là tâm trạng, nhưng mà kiểu quá nắng nó chịu không nổi luôn á. Nhưng mà cảnh ở trong đền Angkor rất là đẹp nha. Các bạn thấy đó, những cái những tác phẩm bằng đá cả nghìn năm rồi nhưng mà vẫn còn tồn tại và minh chứng cho một cái thời kỳ lịch sử huy hoàng của đế quốc Khmer. Phía bên này là một dãy hành lang rất là dài, mà trong này á là kiểu họ nói là cái ngôi đền được thiết kế có khả năng thông gió, mặc dù là nhiệt độ ngoài trời rất nóng nha, nhưng mà chắc là có thể ở trong này là do rất là nhiều đá nên là kiểu nó rất là mát, và họ phải làm thêm một số cái cầu thang phụ để dễ đi lại, chứ nếu không là những cái khu này được ngăn cách đó, khá là dốc. Wow, ở trong này có một cái dãy hành lang và bên này có một cái bức phù điêu được chạm trổ rất là công phu luôn, và người ta nói là kiểu cái này nó mô tả một cuộc chiến trong thần thoại, quá là khủng khiếp. Đó là vua sẽ tới đây và sẽ tắm 4 hồ nước này. 4 hồ nước này trên xe là Sở Hân đã chia sẻ rồi nha. Phong, thủy, hỏa, thổ. 4 hồ nước cũng tượng trưng cho là nó có phong, thủy, hỏa, thổ nha. Là có nghĩa là trên cơ thể con người mình không thiếu vào 4 cái sinh vật này nha. Mình đó thì nhịn ăn thì được, cái nhịn khác không được, đó là thủy nha. Hỏa có nghĩa là tim mình lúc nào cũng đập, nếu mà tim mình không đập đó là máu mà không chạy đó, nó là hỏa nha. 4 hồ nước bên kia một cái hồ nữa, bên góc đó một cái hồ, bên đây một cái hồ nữa. Tức là đế quốc Khmer thì trong giai đoạn mà xây dựng cái đền này thì có theo sử liệu nói rằng là sẽ theo Hindu giáo, nhưng mà trong này vẫn có một số bức tượng Phật nha, Phật giáo cũng được kiểu cải tạo trong này như thế nào đó. Theo cái người thuyết minh thì nói là chỗ này nó có 3 tầng, hồi nãy mình đang ở tầng trần gian rồi, địa ngục lên trần gian, bây giờ cái tầng là tầng cao nhất, là đức vua sẽ lên để cúng các thần linh ở trên cái tầng trời thiên đàng. Rồi bây giờ mình sẽ vòng vào hướng này để mình lên cái chỗ gọi là thiên đàng, ở đó là một cái đài cao hơn nữa. Người ta cũng rất là ngạc nhiên về kỹ thuật xây dựng của những cái tháp này, những cái phiến đá này được ghép với nhau cực kỳ khít luôn nè. Người ta nói là nhét một cái tấm thẻ ATM qua đây là không nhét được luôn á, đừng quá khít. Người ta cũng có những cái thuyết kiểu như là lý giải khác về cách mà ngôi đền này xây dựng, và liệu rằng nó được xây dựng bởi đế chế Khmer hay là một cái nền văn minh trước đó nữa, thì nó vẫn còn là một cái ẩn số. Đây là một cái mặt bằng ở phía trong này, phải nói là một cái công trình tháp vĩ đại luôn á. Mặc dù là cao 61 m nhưng mà rất là nhiều vật liệu là đá, mà đúng là không thể tưởng tượng nổi cách mà họ xây dựng cái công trình này. Rồi bây giờ mình sẽ đi lên trên thiên đàng nha. Nè, đây là những cái bậc thang mà dẫn lên thiên đàng, và các bạn biết tại sao cái nó dốc đứng như vậy không, khoảng 75 độ, và cái nấc của cái bậc thang này là bằng đá. Nghĩa là khi mà mình lên thiên đàng là mình đi lên tế lễ thần linh á, là khi mà mình đi lên cái cầu thang này mình chỉ có thể ngửa mặt lên thôi, chứ mình không thể cúi mặt xuống được, và kiểu như không gọi là phải giữ cái dáng nó thẳng á, là lúc đi lên đi xuống á là phải giữ một cái dáng thẳng, thể hiện cái sự tôn kính với thần linh. Vì những cái bậc thang này rất là dốc nên họ đã thiết kế một cái cầu thang bằng gỗ, chứ nếu đúng là mình phải đi phía bên này nè, đi bằng đá. Mà các vị thần đi lên tế lễ thần linh mà đi cái cầu bằng đá này mình thấy nó cũng rất là nguy hiểm nha, kiểu rất là hẹp, và phải dựng thẳng người á thì mới đi lên trên cái đỉnh của cái đền này được. Đây, đỉnh tháp nè, rất là nhiều những cái máy
Phù điêu họ chạm trổ cho cái này nó đẹp luôn. Wow, đây là cái tháp chính cao nhất và xung quanh cái tháp này là có 4 cái hồ nước, 1, 2, 3, 4 giống như hồi nãy nữa, nhưng mà theo được biết là để sau khi tắm gội dưới rồi thì lên đây sẽ rửa chân tay cho sạch sẽ để trước khi vào cầu nguyện với thần linh đó. Đây là cái bức tượng thần Apsara. Sao trên này nó màu dữ vậy không? Nè, màu quá trời luôn. Chắc bị mấy anh sờ nhiều quá, những người tham quan. Ơi, nắng quá. Bây giờ mình đã lên thiên đàng, bây giờ xuống lại Trường Giang rồi. Mà nắng nóng quá, em mồ hôi đổ quá trời luôn đây. Nhưng cuối cùng cũng đi được một công trình vĩ đại như thế này. Cái cầu phao này đi vui ghê á. Thì ra cầu phao này được làm lúc mà người ta cần phải tôn tạo lại cái cầu bên kia, cái cầu bằng nguyên thủy của nó, và người ta làm cái lối đi phụ. Và sau khi cái việc tôn tạo và trùng tu kết thúc thì họ sẽ giữ cái cầu này để đi lối ra của cái đền này luôn. Mà người Việt Nam mình gọi là đế thích, đế thiên là Diều Quan. Là cái đền Ba Do này là cái mô hình gỗ bị vua Sùi Gia Chánh Mãn thứ 7 bị xây ngưỡng cái Phật giáo chút xíu ở phía trước của mình ha. Khu đền này là cái trung tâm của khu khác, nó gọi là Angkor Thom. Thì khu này giống như là một cố đô cũ, và đây là cái khu đền nó tách khỏi cái khu Angkor hồi nãy. Đấu gà nhau, đá gà đó. Cái này là người gì em? Dạ. Đây người Trung Quốc, giữa Trung Quốc và giữa người Khmer. Điều đó nó không viết chữ rồi bên người Trung Quốc luôn ha. Để viết chữ luôn. Và xin thưa cả nhà ơi, cái đền Ba Do này theo về Phật giáo cả nhà nha. Ngày xưa thì ông vua Gia Nam thứ 7 thì ông theo về Phật giáo. Đó tại sao mà Phật giáo? Vì nhìn thấy những cô gái Apsara nè. Cô gái Apsara nhìn thấy đây. Ở đây thì ở trên là cô gái Apsara thiên nữ nha. Ở dưới là toàn hoa sen, như vậy nha, toàn sen á. Cái giữa đang mà kéo lính đi để đánh với Champa như vậy. Và ở đây là giữa cuộc sống của người dân Khmer ở dưới, và ở trên là giữa Trung Hoa. Đừng sờ chị ơi, đừng sờ. Có nghĩa là ông vua thứ 7 đó, ông đánh thắng giặc Champa là không phải đánh trên bờ nha, ông đánh thắng là ở biển hồ. Và ở đây mô tả về cái thuyền, và mô tả con thuyền trong thuyền, mô tả về cái hồ, biển hồ này cũng ngoài sông luôn. Bữa nay gia đình mình ai đi biển hồ đó. Chắc con sữa cả Champa ở giữa Khmer. Cái đền mà ông xây sau thì có vẻ như nó không được tinh xảo bằng cái đền Angkor bên kia, và nó tận dụng lại những cái đá cũ, những cái vật liệu đá bên kia để họ xây ra ngôi đền này, nên nó có thể xuống cấp nhanh hơn, và cái độ chi tiết tinh xảo các bạn thấy này, những cái đá đó nó không được khít lắm như bên kia. Tượng trưng cho Khmer mình có 12 con giáp giống như Việt Nam mình mà khác 2 con, còn nhớ không? Nhớ rồi nha. Rồi bây giờ là mình sẽ di chuyển qua. Giờ mình phi khôn khiêu đền nó gọi là Tà Prom. Thì cái này được cũng nói là rất là đẹp ha. Là một cái phim trường, tức là phim trường của bộ phim Bí mật ngôi mộ cổ. Không biết là phim trường Bí mật ngôi mộ cổ, nên là mình sẽ tham quan nào.
cái đường đi vào cái khu đền này, rất là nhiều cây cổ thụ. Thì cái khu di tích này có vẻ như là theo cái hướng dẫn chia sẻ thì nó sẽ mọc trên một cái khu kiểu được xây dựng và sau đó nó bị bỏ hoang do di dời đô và những cuộc chiến, thì có nhiều chỗ nó thành phế tích và họ đang trùng tu. Là khu chung số phận với lại một cái ngôi đền bên kia, kiểu như là bên đây thì họ sẽ xây dựng nhưng mà nó cái móng của nó không có nước á, nên là nó sẽ bị sụp và nó không có kiên cố, nên là có nhiều cái nó bị sụp xuống. Đây, cái lối hành lang này nó bị sụp xuống rồi nè. Một phần đó thì theo thuyết minh thì nói là đây là do một số cái rễ cây lúc mà nó phát triển nó tác động lên kết cấu đất nên là làm cho mấy cái đá này bị sụp xuống. Này, khu đền này nó được phục dựng rồi nè nên nó sẽ nguyên vẹn hơn, còn một số bên này nó sẽ bị sụp và nhiều đá nó bị rớt xuống. Cái này nó mọc bám vào cái kiến trúc này luôn nè. Cái này là cây Hollywood. Nó mọc rất là đặc biệt nha, nó bao lấy cái kiến trúc giống như cái manh lưới vậy đó. Có thể nói đây là cái đoàn mà có cái sức ăn rất là tốt, mặc dù là mình ngồi chung bàn với lại phụ nữ, trẻ em nhưng mà ai cũng ăn rất là khỏe. Và cái bữa trưa thì mình thấy là mọi người đều ăn rất là ngon, có thể là do đoàn đã đặt những cái nhà hàng hợp khẩu vị hay sao đó, nhưng mà ai cũng ăn rất là nhiệt tình luôn. Bây giờ mình sẽ vô đây mua một cái mì để cho mấy bé ở trên cái khu dân cư người Việt ở trên biển hồ á. Tụi mình sẽ mua những cái gọi là những cái phần quà để mà đem ra giúp đỡ cộng đồng người Việt đang sinh sống trên biển hồ Tonle Sap. Và cái phương tiện mà mình sẽ đi đó chính là mình sẽ đi bằng tàu hay là phà gì đó. Đây là cái bến phà và từ đây mình sẽ đi từ cái phà và ra một cái cộng đồng nằm trên cái biển hồ. Ở đó thì được biết là có một cái trường học để dạy dỗ những cái trẻ em người Việt ở trên biển hồ. Thì ở đó mình sẽ gặp gỡ những em bé, những cái đứa trẻ ở trong trường học đó để giúp đỡ họ. Nói một chút về cộng đồng người Việt đang sinh sống trên biển hồ Tonle Sap. Thì những người Việt này họ di cư từ Việt Nam và đâu đó theo nghiên cứu thì họ di dân vào khoảng thế kỷ thứ 19 khi mà họ đi tìm kiếm những cơ hội về kinh tế cũng như trốn tránh những cái bất ổn chính trị ở Việt Nam. Thì họ di dân thường là bằng đường thủy, họ đi ngược dòng sông Mekong và đi ngược lên thì họ lên khu vực biển hồ. Thì cái biển hồ Tonle Sap là một cái hồ nước ngọt lớn nhất Đông Nam Á và với cái nguồn tài nguyên thiên nhiên rất là phong phú như là cá tôm hoặc là các loại thủy sản. Vì vậy mà thu hút rất là nhiều người Việt đến đây sinh sống và mang theo cái nghề đánh bắt cá. Thì khi mà họ sống trên biển hồ này, họ khai thác cái nguồn lợi tài nguyên ở trên hồ và họ xây cất cái nhà ở cũng ngay trên hồ luôn, họ sinh hoạt ngay trên hồ. Nhiều người sinh sống trên biển hồ Tonle Sap thì sống trong những cái hoàn cảnh nghèo đói, thiếu thốn về cơ sở vật chất cũng như các dịch vụ thiết yếu, cũng như có thể bị phân biệt đối xử. Cùng với cái sự biến đổi khí hậu thì các nguồn tài nguyên bị khai thác quá mức ở hồ Tonle Sap có thể đe dọa đến cái đời sống của người Việt ở trên biển hồ này. Mặc dù chính phủ Việt Nam và Campuchia cũng đang nỗ lực để giải quyết những cái thách thức về cái đời sống người Việt trên biển hồ. Và nghe đâu thì nó có đến khoảng tầm 300.000 người Việt sinh sống trên biển hồ Tonle Sap, sống chủ yếu ở 3 tỉnh là Siem Reap, Battambang và Kampong Thom. Riêng cái
cộng đồng mà mình tham quan cũng như là làm một chút hoạt động nhỏ thiện nguyện là ở biển hồ Siem Reap. Mình đang trên cái con đò để mình ra biển hồ, và ở đây thì các bạn thấy là rất là nhiều người bu xung quanh cái đoàn của mình để xin tiền. Đây là biển hồ Tonle Sap và ở trên đây có một cái làng nổi của người Việt. Ở phía dưới đây là làng nổi, xa kia là biển hồ. Hôm nay mình sẽ đến đây để đến một cái ngôi trường ở cái làng nổi này để vừa tham quan nhưng mà cũng để trao một số phần quà. Chú cho này chú cái bé này. Rồi cái bé hàng hả chú? Và sau đó phần đông là các em phải quay về phụ giúp gia đình. Các em đây không có điều kiện để học thêm bởi vì hiện nay bà con mình đã sống bao đời người rồi nhưng đã chưa được nhập quốc tịch ở đây. Chỗ dọn cơm cho các em ăn hàng ngày, còn lớp học của các em là cái bánh tay lại đây. Trải dài ra phía sau có tất cả là 5 lớp. Chút xíu nên xin phép mời quý cô chú anh chị mình qua đó để xem hết 5 lớp học của các em người Việt Nam hiện đang sinh sống tại đây. Đây là trường học của các bé trên bè nổi ở làng, ở cái ngôi làng ở hồ Tonle Sap. Bây giờ lúc mình rời khỏi cái trường học đó và qua một cái địa điểm khác để thưởng thức một cái chai bia Angkor cũng như là ăn cái đặc sản ở trên hồ, đó là những con tép luộc và ngắm hoàng hôn. Cái cảnh hoàng hôn trên cái mặt hồ Tonle Sap rất là rộng và đẹp lắm. Thì hôm đó mình còn thấy trên bầu trời hoàng hôn là mây ngũ sắc nữa. Không biết là có điểm gì đây. Đây là khung cảnh hoàng hôn trên hồ nè. Nhìn rất là ngoạn mục, rất là yên bình, rất là thơ mộng. Và dùng một cái từ gọi là cảm thấy rất là được chữa lành á khi mình ngắm hoàng hôn hồ Tonle Sap cực kỳ rộng luôn các bạn. Ok, bây giờ mình đã tham quan xong biển hồ ở Campuchia và là người Việt. Bây giờ mình sẽ lên thuyền để đi về đất liền. Sau khi đã lên đây thưởng thức đặc sản ở trên cái biển hồ này chính là tép luộc và bia Angkor, ngắm cảnh hoàng hôn, thì bây giờ mình sẽ lên thuyền. Đây là nhà hàng Tonle Mekong. Mình sẽ ăn buffet ở trong nhà hàng này. Mấy người đón mình vô này. Nghe đồn là nhà hàng tới 100 món lận. Đây, Tonle Mekong. Bây giờ mình sẽ vô đây để lấy chỗ ngồi trước. Đấy, thì họ sẽ xếp một cái bàn dài. Cái đoàn hôm nay mình đi cùng thì khoảng tầm 26 người. Nhà hàng buffet này là một cái nhà hàng cũng được đặt theo tour, với cái sự phong phú món ăn cực kỳ đa dạng luôn, đâu đó hơn 100 món, và dĩ nhiên thì mình vẫn sẽ được thưởng thức những món ăn rất là đặc trưng của Campuchia, các loại mắm, rồi mắm bò hóc nè, rồi ăn với lại bún mắm vân vân. Và không chỉ món Campuchia mà món Thái, món Hàn, món Nhật vân vân á cũng được phục vụ trong cái này, và đặc biệt là rất là mê là vàng tráng miệng rất là nhiều món chè này nọ đặc trưng của Campuchia. Mình thấy là ai trong đoàn của mình á đi á thì đều cảm thấy rất là thưởng thức một cách nhiệt tình các món ăn ở đây, và nói chung có vẻ cái khẩu vị nó rất là gần gũi cũng như rất là ngon miệng, nên là hợp khẩu vị á, nên là ai cũng ăn no cành mà ăn rất là hăng say luôn. Các loại bánh tráng miệng. Đây là phục vụ của Apsara.
dài rồi và mình xin kết thúc phần 1 của vlog ở đây. Đó là 2 ngày tham quan đầu tiên ở Cố đô Angkor. Mình đã có những cái trải nghiệm về những địa điểm tham quan, trải nghiệm trên hồ Tonle Sap, ăn những cái món ăn địa phương rất là tuyệt vời. Và hẹn gặp lại các bạn trong phần 2 nha. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ mình đến giờ phút này.